lâu lắm mới thấy đường cay đó. Bánh xanh bánh này đuối nữa rồi anh em ơi. Anh em mình tiếp tục kéo thêm một cò lưới nữa, chạy ngược sóng đập quá rồi. Ngồi đó mới đã. Ngồi đây không bước qua mình. Kì kì kì. Hay quá kì. Con cá phòng đầu tiên. Ý, cái đuối. Hai em luôn. Nghe giò nó tí ơi. Không có lô gấp đâu kìa, anh thấy không có lô gấp. Tự nhiên ai cũng đứng thinh như vậy. Chứ biết nói gì bây giờ. Thế anh tí ngầu quá, không ai giống nói chuyện luôn. Kêu đi. Ký kéo là tốc độ 8 lý mà. Lâu lắm mới thấy được gai anh em ơi. Đó. Bánh xanh bánh này. Phía trong rồi kì. Thấy. Lâu lắm mới thấy em ơi. Cửa cái cầu tươi. Đuối nữa rồi anh em ơi. Hai thùng mốt cá đuối ký 30. Cái đuối này ký nhiêu mất tàu tí. 25 ngàn ấy. Đó, cậu tí có mùi sừng lại rồi đó. Xíu lấy quạo chi không biết nữa. Chú nè nè mọi người. Bảo nhiêu. Người ta cứ bảo rằng chớm
mới. Ở nơi đâu? Lội vô tí, lội vô đó. Cứ văng đèn mặt luôn. Được trẻ giờ ác quá ha. Sống mẹ. Ý, cậu tí, cười cái cậu tí ơi. Quyết không cười lại không cười. Cái lưới nữa. Ngay hướng luôn, ra luôn kia rồi, ngay hướng luôn đó. Cái núi khác hay gì? Con nãy dễ ra lắm rồi. Núi nó như vậy đáng cái núi lồn mẹ. Con nó nhìn thấy ghê nhưng mà gặp không thôi. Còn gì bu nó. Ê trời dính bị luôn kìa, thằng niềm mơ ướt kìa. Biết Sài Gòn. Nhìn cái đuối kìa. Niềm mơ ướt, Tết này có bia uống ăn dính, đánh lưới dính bia luôn. Lú liền con luôn á. Cái đuối này hơi khó cả xíu. Gì vô tay hay gì con này mấy chục kg ra cái đuối luôn. Cá thú ở đâu rồi, đánh sớm cái này mà không thấy dính cá thú chứ ha. Đúng rồi, thêm một con nữa này cây ơi. Đó, đó. Chín, 90% là cá đuối. Ờ, cái con tí cười cái
khi nào có qua mua cho thùng bia Sài Gòn không? Chịu cười nè. Vậy thôi. Không có, ta cười lần thôi chứ cười cười tới chiều luôn, chắc ngoạc luôn. Ai biết đâu nãy giờ nói cười cái cho thùng bia. Cười cá gì nào qua kinh thùng bia qua liền luôn. Rồi anh Tý không chịu uống bia rồi thôi. Bỏ luôn đi. Trên hình lon bia Sài Gòn nó in là mấy cái danh lam thắng cảnh của toàn đất nước Việt Nam luôn á. Sưu tập lại. Rồi làm gì nữa rồi chứ? Chén thì chứ tóc nữa rồi. Có cái mỏ lá thì ơi nó hết luôn. Quay hướng nào kỳ ơi, quay cho một nãy bên đây nè, cho cái mũi bật ngược vô trong á. Gì một thùng bia mà con Tí vẫn không nở nụ cười. Điều chắc thêm nửa lon nó ngọt đúng không? Nửa lon thêm thùng bia đây. Hai thùng mặn quá. Bao nhiêu đâu? Thùng bia nhiêu 200 mấy chục ngàn phải không? Ý, thêm con nữa kìa. Cái đuối nữa có tí ơi. Thêm con nữa. Có tí trâu. Nãy giờ gỡ mấy con tôm. Màu 22. Ý, cá chai nữa kìa, bạn cứng nữa kìa. Mực gai kìa ơi, thơm quá. Tặng cho anh Tí lô nước ngọt cho anh Tí cười kỳ. Bữa nay nhớ chiều hai giờ đi lưới về, nhớ đãi cho anh Tí lô nước ngọt nha. Chừng nào anh Tí cười thì anh em thùng bê qua, không thì thôi luôn. Mấy con tôm dính nóc
chờ có anh em mình cũng đã tới. Cờ này không có gì hết, chủ yếu là cái đuối mà thôi. Cái đuối. Cờ này cậu Tí vẫn chưa nở nụ cười, không biết cờ sao cậu Tí có nở nụ cười không thì không biết. Cái xì tai gì rồi ấy. Rồi đập nó đưa rồi chỗ cái màu rớt biển luôn. Cái xì tai cool ngầu rồi mà kêu cười sao cười được. Kết thúc mùa giải.